Bạn xem bóng đá và có nhìn đội tuyển Maroc không? Trông họ chẳng khác gì một đội tuyển châu Âu. Tại sao người Maroc trông lại giống người châu Âu như vậy? Và quốc kỳ của họ, nhất là khi mà gõ phím, soạn bằng cái bàn phím nhỏ nhỏ trên cái điện thoại của mình, thì nhiều người còn nhầm lẫn với quốc kỳ Việt Nam. Vì sao lại giống quốc kỳ Việt Nam đến như thế? Trước hết, hãy tìm hiểu đôi chút về Maroc. Tên chính thức của Maroc trong tiếng Ả Rập thì gần như là không liên quan với tên của họ trong tiếng Anh hoặc tiếng Pháp. Tiếng Ả Rập gọi nước này bằng một cái tên rất dài gọi là Al-Mamlakat Al-Maribiyya, tức là Vương quốc Maroc. Còn tên ngắn là Al-Marib, dịch ra có nghĩa là phương Tây hoặc là nơi mặt trời lặn, bởi vì đây là vùng đất cực Tây của thế giới Ả Rập. Khi sang các ngôn ngữ châu Âu, tên nước này thường đọc khác nhau. Ví dụ tiếng Anh là Morocco, tiếng Pháp là Maroc, tiếng Tây Ban Nha là Marruecos, tiếng Bồ Đào Nha là Marruecos, và chúng ta đang đọc theo kiểu phiên âm của tiếng Pháp. Maroc là một trong số rất ít quốc gia trên thế giới vẫn còn chế độ quân chủ, và nhà vua ở đây có quyền lực thực sự chứ không chỉ mang tính biểu tượng. Hiện nay Maroc do nhà vua Mohammed đệ lục trị vì từ năm 1999 sau khi vua cha là Hassan đệ nhị qua đời. Triều đại ngày nay đã lãnh đạo Maroc liên tục từ năm 1666, tức là đã hơn 350 năm, và là một trong những hoàng tộc lâu đời bậc nhất ở trên thế giới. Theo hiến pháp Maroc, nhà vua là nguyên thủ quốc gia, tổng tư lệnh quân đội và mang danh hiệu là người lãnh đạo các tín đồ, tức lãnh đạo tối cao cả về tôn giáo của đất nước. Điều thú vị đó là người Maroc rất là tôn kính hoàng gia. Chân dung nhà vua xuất hiện ở nhiều cơ quan công quyền, trường học, sân bay, khách sạn hay cửa hàng. Đối với nhiều người dân, quốc vương không chỉ là người đứng đầu nhà nước mà còn được xem là biểu tượng của sự đoàn kết và ổn định quốc gia. Về vị trí địa lý, Maroc nằm ở góc Tây Bắc của lục địa châu Phi. Đất nước này có diện tích khoảng 446.000 km vuông nếu chỉ tính phần lãnh thổ được quốc tế công nhận. Nếu tính cả vùng Tây Sahara do Maroc đang kiểm soát thì diện tích lớn hơn rất nhiều, lên đến hơn 710.000 km vuông, nhưng mà phần lớn là Sahara mà thôi, tức là diện tích này gần gấp đôi Việt Nam. Dân số Maroc hiện nay khoảng 40 triệu người, bằng khoảng 40% dân số Việt Nam. Phía Bắc thì Maroc giáp với Địa Trung Hải, bên kia Địa Trung Hải đã là châu Âu rồi. Phía Tây giáp với Đại Tây Dương với đường bờ biển dài hơn 3.500 km. Phía Đông giáp với Algeria, quốc gia thuộc vào loại lớn nhất của châu Phi. Và phía Nam tiếp nối với vùng Tây của Sahara. Nhìn vị trí địa lý thôi cũng đủ thấy Maroc sở hữu một lợi thế mà rất ít quốc gia trên thế giới có được. Nhắc đến Bắc Phi, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến sa mạc Sahara và mặc định rằng Maroc chỗ nào cũng là sa mạc Sahara. Điều này thì chưa đúng với Maroc. Maroc là một quốc gia có địa hình cực kỳ đa dạng. Ở phía Bắc là Địa Trung Hải, thế nên có những bãi biển với khí hậu mát mẻ. Phía Tây là Đại Tây Dương kéo dài hàng nghìn km, nơi sóng lớn quanh năm và là thiên đường của những người mê lướt sóng, rất là đẹp. Ở giữa đất nước đó là dãy núi Atlas, có nhiều đỉnh cao trên 4.000 m, thế nên đội tuyển quốc gia Maroc được gọi là sư tử Atlas vì cái dãy núi này. Mùa đông ở đây thì còn có tuyết. Nhiều người lần đầu đến đây đã rất bất ngờ khi thấy rằng một quốc gia châu Phi lại có một khu trượt tuyết rất là hoành tráng. Xuống phía Nam thì khung cảnh thay đổi, bây giờ mới bắt gặp những cồn cát khổng lồ của sa mạc Sahara, có những cồn cát cao đến 150 m. Như vậy trong một đất nước có rất nhiều cảnh quan. Và điều quan trọng hơn, ở Maroc có một vị trí địa lý tuyệt vời. Ai muốn đi từ châu Âu sang châu Phi, ai muốn đi từ Địa Trung Hải ra Đại Tây Dương, hay ai muốn đi từ Tây Phi tiến vào châu Âu đều ít nhiều phải đi qua Maroc. Đó là lý do hàng nghìn năm qua Maroc luôn có vị trí chiến lược cực kỳ lớn. Và bây giờ để giải thích cho việc tại sao người Maroc trông giống với người châu Âu thì nhìn vị trí địa lý là biết. Maroc chính là quốc gia châu Phi gần châu Âu nhất và họ cách châu Âu qua eo biển Gibraltar. Ở điểm hẹp nhất của eo biển Gibraltar, khoảng cách từ Maroc sang châu Âu, cụ thể là Tây Ban Nha, chỉ khoảng 14 km. Đây là quãng đường ngắn đến mức một chuyến phà chỉ mất khoảng 1 tiếng, cùng lắm là 1 tiếng rưỡi. Và vào những ngày trời quang mây tạnh, người ta vẫn nói vui rằng người dân hai bên bờ có thể nhìn thấy nhau qua những dãy núi. Chính ở vị trí sát vách này đã khiến Maroc trở thành chiếc cầu nối giữa châu Âu và châu Phi trong suốt hàng nghìn năm, nơi quân đội, thương nhân và các nền văn minh liên tục qua lại. Chưa dừng lại ở đó, một yếu tố châu Âu còn xuất hiện ngay trên lãnh thổ của Maroc. Đó là ngay trên bờ biển Maroc ngày nay vẫn tồn tại hai thành phố thuộc chủ quyền của Tây Ban Nha, đó là Ceuta và Melilla. Hai thành phố này được Tây Ban Nha kiểm soát từ cuối thế kỷ thứ 15, tức là trước khi nhà nước Maroc hiện đại ra đời. Vì vậy, Tây Ban Nha mới coi đây là một phần lãnh thổ không thể tách rời của mình. Còn Maroc vẫn tuyên bố chủ quyền và xem đây là lãnh thổ lịch sử cần được trao trả. Đây là một trong những tranh chấp lãnh thổ lâu đời nhất giữa châu Âu và châu Phi. Không chỉ vậy, không chỉ có Ceuta và Melilla,
Tây Ban Nha còn sở hữu một số đảo và bãi đá nhỏ nằm sát bờ biển Maroc như là quần đảo Chafarinas hay là Peñón de Vélez de la Gomera. Đặc biệt, Peñón de Vélez de la Gomera hiện được nối với đất liền Maroc bằng một dải cát tự nhiên, tạo nên một cái đường biên giới trên bộ thuộc vào loại ngắn nhất trên thế giới, chỉ 85 mét giữa Maroc và Tây Ban Nha. Trong khi đó, quần đảo Canary cũng thuộc Tây Ban Nha, dù chỉ cách bờ biển Maroc khoảng 100 cho đến 150 km mà thôi. Chính vì vị trí địa lý cực kỳ gần và lịch sử gắn bó hàng nghìn năm như vậy, nên Maroc chịu ảnh hưởng của châu Âu rất là sâu sắc. Ảnh hưởng về mặt ngoại hình con người, ảnh hưởng của kiến trúc, ẩm thực và cả bóng đá đều mang dấu ấn Địa Trung Hải. Đó là lý do khi nhìn người Maroc, nhiều người có cảm giác họ giống người Tây Ban Nha, người Pháp hay là người Bồ Đào Nha hơn là một hình dung quen thuộc về một quốc gia châu Phi. Cụ thể hơn, người Maroc là ai? Có một hiểu lầm rất phổ biến, người ta nói rằng cứ quốc gia nào nói tiếng Ả Rập theo đạo Hồi thì người dân đều là người Ả Rập. Thực tế thì người Maroc không hẳn là như vậy. Người Maroc ngày nay chủ yếu là hậu duệ của những người Berber. Người Berber là những cái cư dân bản địa của Bắc Phi đã sinh sống từ hàng nghìn năm trước, có ở Maroc, có ở Algeria là chủ yếu. Ví dụ như là Zidane chẳng hạn, Zidane cũng là một người Berber, và Zidane khi mà mang quốc tịch Pháp thì không ai nghĩ rằng Zidane lại có nguồn gốc từ châu Phi như vậy. Zidane đây là một người gốc Algeria. Người Berber còn có một tên gọi khác, đó là người Amazigh, có nghĩa là con người tự do hoặc là người cao quý. Nhiều người thì không thích gọi là người Berber bởi vì đây là tên gọi do người Hy Lạp và người La Mã cổ đã đặt, mang hàm ý là người Manji. Trải qua hơn một thiên niên kỷ thì người Amazigh đã hòa trộn với người Ả Rập cùng nhiều cộng đồng khác để tạo nên người Maroc hiện nay. Và họ giống người châu Âu cũng phải, bởi vì địa lý và lịch sử như đã nói, Maroc chỉ cách Tây Ban Nha 14 cây số qua eo biển Gibraltar, nơi gần châu Âu nhất của lục địa châu Phi. Và trong hơn 2.000 năm, những người châu Âu đã liên tục đặt chân đến vùng đất này. Ngược lại, từ đầu thế kỷ thứ 8 thì các vương triều Hồi giáo ở Bắc Phi cũng đã vượt eo biển Gibraltar để chinh phục và cai trị phần lớn bán đảo Iberia suốt gần 800 năm. Bán đảo Iberia là có Tây Ban Nha, có Bồ Đào Nha. Sau này thì thời Pháp và Tây Ban Nha bảo hộ càng thúc đẩy quá trình giao lưu, kết hôn và di cư giữa hai bờ Địa Trung Hải. Chính vì thế, người Maroc ngày nay là sự pha trộn của nhiều dòng máu Bắc Phi, Ả Rập và châu Âu nên ngoại hình rất đa dạng. Sự giao thoa giữa châu Phi và châu Âu còn được thể hiện rõ ràng qua ngôn ngữ. Maroc có hai ngôn ngữ chính, đó là tiếng Ả Rập và tiếng Amazigh. Nhưng tiếng Pháp vẫn được sử dụng rộng rãi trong giáo dục, kinh doanh, ngân hàng và hành chính do ảnh hưởng của thời Pháp bảo hộ. Ở miền Bắc, nhiều người còn nói thành thạo tiếng Tây Ban Nha bởi vì rất gần Tây Ban Nha, trong khi thế hệ trẻ lại càng giỏi tiếng Anh nhờ du lịch và Internet. Không hiếm người Maroc sáng nói tiếng Ả Rập với bạn bè, đến công ty làm việc bằng tiếng Pháp, rồi lại xem phim bằng tiếng Anh, tối về nói chuyện với ông bà bằng tiếng Amazigh, tiếng bản địa. Chính sự đa dạng về nguồn gốc, ngoại hình và ngôn ngữ đã khiến Maroc trở thành một trong những quốc gia độc đáo nhất của thế giới Ả Rập. Và chúng ta thường tiếp cận với Maroc thông qua đội tuyển quốc gia Maroc, thì bóng đá chính là tấm gương phản chiếu rõ nhất mối liên hệ đặc biệt giữa Maroc và châu Âu. Bóng đá cũng phản ánh rõ rệt vị trí đặc biệt của Maroc. Đội tuyển quốc gia thường kết hợp giữa các cầu thủ trưởng thành trong nước với rất nhiều cầu thủ sinh ra hoặc lớn lên tại châu Âu, mà với đội tuyển Maroc thì sinh ra lớn lên ở châu Âu lại chiếm số đông. Nhiều người học bóng đá từ nhỏ từ Tây Ban Nha, Pháp, Hà Lan hay Bỉ, hấp thụ tư duy chiến thuật, phương pháp huấn luyện và phong cách thi đấu của châu Âu, nhưng vẫn lựa chọn khoác áo đội tuyển quê hương của cha mẹ. Kết quả là Maroc sở hữu một lối chơi rất hiện đại, có kỹ thuật bóng đá của Địa Trung Hải, thể lực của bóng đá châu Âu, tinh thần chiến đấu mạnh mẽ của các đội tuyển Bắc Phi. Ví dụ như là tại World Cup 2022, đội tuyển Maroc đã làm nên lịch sử khi trở thành đội tuyển châu Phi đầu tiên lọt vào bán kết của World Cup. Thời điểm video này được làm thì họ đã vào đến tứ kết của World Cup 2026. Chúng ta có những người như là Hakimi, như là Mazraoui hay là Amrabat, họ đều là những người gốc gác châu Âu cả, có trong mình dòng máu châu Âu cả, trong khi nhiều người khác cũng trưởng thành tại các quốc gia châu Âu. Điều đó cho thấy mối liên kết giữa Maroc và châu Âu sâu sắc đến mức nào. Ngày nay có khoảng 5 đến 6 triệu người Maroc đang sinh sống và làm việc tại nước ngoài, với các quốc gia chủ yếu đó là Pháp, Tây Ban Nha, Bỉ, Hà Lan và Italia, tạo thành một trong những cộng đồng người Bắc Phi lớn nhất châu Âu. Nhờ vậy, việc bắt gặp một người Maroc có ngoại hình giống Tây Ban Nha, Pháp hay Hà Lan là điều hết sức bình thường. Họ là kết quả của hàng nghìn năm giao lưu ra hai bờ Địa Trung Hải. Và cuối cùng hãy nói về quốc kỳ của Maroc. Nhìn lướt qua nhìn rất nhanh, nhiều người sẽ giật mình vì quốc kỳ Maroc có nét khá giống quốc kỳ Việt Nam. Gọi là khá giống thôi, vì bảo là giống chắc là nhiều người sẽ bảo là không thuyết phục. Cả hai đều sử dụng nền đỏ làm màu chủ đạo và đều có một ngôi sao 5 cánh ở chính giữa. Chỉ khác là quốc kỳ Việt Nam dùng ngôi sao vàng, còn Maroc dùng ngôi sao màu xanh lá cây và sao của họ thì không được tô kín hoàn toàn.
Sự giống nhau này hoàn toàn chỉ là ngẫu nhiên. Đối với Maroc, màu đỏ đã xuất hiện trên cờ từ nhiều thế kỷ trước. Đây là màu tượng trưng cho hoàng gia, triều đại vẫn đang trị vì đất nước từ thế kỷ thứ 17 cho đến nay. Và trong văn hóa Hồi giáo của Bắc Phi, màu đỏ còn gắn với lòng dũng cảm, sức mạnh và sự hy sinh. Đến năm 1915 thì quốc vương của Maroc lúc bấy giờ, đó là Moulay Youssef, đã quyết định thêm vào giữa một ngôi sao 5 cánh màu xanh. Đây không phải là ngôi sao giống trên quốc kỳ Việt Nam của chúng ta ngày nay. Ngôi sao này thì được vẽ bằng 5 đường thẳng đan vào nhau tạo thành hình ngôi sao. Trong truyền thuyết Hồi giáo, biểu tượng này tượng trưng cho sự hài hòa trí tuệ và mối liên kết giữa con người với Thượng Đế. Trong khi đó, quốc kỳ Việt Nam ra đời sau này lại mang ý nghĩa hoàn toàn khác. Bạn có biết ý nghĩa của ngôi sao 5 cánh trên quốc kỳ Việt Nam hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nói cách khác, cờ nhìn xa thì giống, nhưng nguồn gốc và thông điệp hai lá cờ gần như không liên quan đến nhau. Cảm ơn đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn ấn tượng gì về đất nước Maroc? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.